Nhận định Hàn Quốc vs Việt Nam, 18 giờ ngày 17 tháng 10, tổng chiến bằng đối mạnh. Nhận định bóng đá Hàn Quốc vs Việt Nam, giao hữu quốc tế lúc 18 giờ ngày 17 tháng 10, thông tin lực lượng, đội hình dự kiến, phong độ, lịch sử đối đầu. Trận đấu với Hàn Quốc sẽ khép lại quá trình chuẩn bị cho vòng loại World Cup 2026 của thầy trò huấn luyện viên Philippe Chancellor. Các tuyển thủ chắc chắn sẽ tạo nguyên bản trình diện tốt nhất, bất chấp Hàn Quốc là một đối thủ siêu mạnh. Nhận định trước trận đấu Hàn Quốc vs Việt Nam, trong bóng đá bất ngờ vẫn thường xảy ra, ví dụ như chiến thắng 1-0 của Việt Nam trước Hàn Quốc vào năm 2003 tại Westgate. Một bàn năm đó, bàn thắng của Văn Quyền Phúc 76 đã làm nên cơn tiến triển châu Á, đồng thời đưa người hâm mộ Việt Nam vào niềm hạnh phúc vô bờ. Nhưng lần này, khi hai đội gặp nhau ở Suwon, thật khó để nghĩ rằng đội quân của huấn luyện viên Philippe Chancellor sẽ làm nên kết quả gây sốc. Đội tuyển Việt Nam vẫn đang trong quá trình hoàn thiện, lại vừa mới trải qua 90 phút đáng thất vọng trước Uzbekistan. Đó là một trận đấu mà Hoàng Đức cùng đồng đội bối rối trong việc tìm cách thoát khỏi phần sân nhà, không thể lên bóng chứ chưa nói đến chuyện tạo ra cơ hội ăn bàn. Không chỉ vậy, tâm lý thi đấu các cầu thủ cũng mang đến nhiều lo lắng. Họ có xu hướng mắc sai lầm khi đối mặt sức ép lớn. Thật không may, Hàn Quốc sẽ còn tạo ra áp lực kinh khủng hơn nữa. Đội bóng của tân huấn luyện viên Jurgen Klinsmann đã gây ấn tượng mạnh với chiến thắng 4-0 trước Tunisia, đứng thứ 29 trên bảng xếp hạng FIFA, chỉ kém họ đúng 3 bậc. Phong cách tấn công mãnh liệt của họ chắc chắn là bài toán khó cho thầy trò huấn luyện viên Chancellor. Người xác định đội tuyển Việt Nam sẽ chỉ cầm bóng 30 đến 35% thời lượng. Mặc dù vậy, chiến lược gia người Pháp khuyến khích các học trò tận hưởng trận đấu. Hy vọng chơi với tâm lý thoải mái, chúng ta có thể tạo nên vài dấu ấn về mặt chiến thuật, tạo niềm tin trước khi bước vào vòng loại World Cup 2026. Phong độ, lịch sử đối đầu Hàn Quốc vs Việt Nam. Việt Nam và Hàn Quốc đã gặp nhau 6 lần trước đây. Nhưng chiến tinh sau cả một lần thưởng niềm vui chiến thắng chính là trận đấu tại Muscat năm 2003. Còn lại, chúng ta thua cả 5 trận, nhận 17 bàn thua và ghi thêm một bàn do công của Phan Văn Tài Em ở trận gần nhất năm 2004. Với Hàn Quốc, thành tích của họ không mấy khả quan kể từ sau World Cup 2022 với 5 trận không thắng trước khi giành 2 chiến thắng liên tiếp đã qua. Việt Nam thì ngược lại, huấn luyện viên Chancellor thắng cả 3 trận đầu tiên kể từ khi tiếp quản đội bóng, sau đó thua 2 trận gần đây trước các đối thủ trên cơ Trung Quốc, Uzbekistan. Đối đầu một đội mạnh Pháp mà không có hai nhân tố quan trọng trong đội hình, rất khó để chiến lược gia người Pháp chấm dứt mạch vua. Thông tin lực lượng Hàn Quốc vs Việt Nam. Sau khi rời sân tranh cáng ở trận đấu với Uzbekistan, Quang Hải sẽ phải nghỉ ít nhất 1 tháng và chắc chắn vắng mặt trong cuộc đối đầu với Hàn Quốc. Nguyễn Ngọc Hải vì đau bắp chân từ trận gặp Trung Quốc và cũng phải ngồi ngoài. Bên phía Hàn Quốc, Lee Kang-in sẵn sàng xung trận lần nữa sau cú bước vào lưới Tunisia mới đây. Ngôi sao Son Heung-min cũng có thể ra sân từ ghế dự bị sau khi trở lại tập luyện những ngày qua. Hoàng In nhiều khả năng vắng mặt vì chấn thương cơ lúc khởi động ở trận gặp Tunisia.